Cuba là một quốc đảo, nhưng một quốc đảo lại thiếu cá. Đó xem ra là một trong những nghịch lý lớn nhất trên thế giới. Và Việt Nam đã giúp Cuba như thế nào? Nếu nhìn Cuba trên bản đồ vùng Caribe, bạn sẽ thấy đảo quốc này vắt ngang giữa vùng biển xanh thăm thẳm, chắn trước cửa vịnh Mexico. Bao quanh Cuba là biển, và là biển là những dòng hải lưu ấm áp, là những ngư trường tưởng chừng phong phú. Người ta sẽ nghĩ đảo quốc này chẳng lẽ lại thiếu cá. Nhưng chớ trêu thay, thực tế Cuba lại nằm trong nhóm những quốc gia phải nhập khẩu lượng thủy sản và thực phẩm mỗi năm rất lớn. Vì sao Cuba thiếu cá và Việt Nam đang giúp Cuba như thế nào? Cuba thiếu cá, câu chuyện bắt đầu từ chính điều kiện tự nhiên của họ. Nghe thật ngược đời. Cuba có đường bờ biển dài, đúng, nhưng phần lớn vùng nước xung quanh là thềm lục địa hẹp, độ sâu thay đổi nhanh, nhiều nơi không thích hợp để neo đậu tàu đánh bắt xa bờ. Nhiều cảng nhỏ chỉ phù hợp với tàu thuyền công suất thấp. Ngư dân Cuba vẫn chủ yếu đánh bắt gần bờ, còn nỗ lực khai thác xa hơn lại bị cản trở. Đơn giản bởi vì nước này sau nhiều năm kinh tế khó khăn bị cấm vận nên họ không có tàu lớn, không có thiết bị hiện đại và thiếu cả xăng dầu cho tàu chạy. Điều kiện địa lý ấy biến tiềm năng biển rộng trở thành một nguồn lực chưa thể khai thác hết. Có lẽ bà con đi biển cũng sẽ hiểu được điều này. Trong khi đó, vùng nội địa Cuba có những hồ nước tự nhiên và hồ chứa nhân tạo nằm rải rác khắp đảo Juventus lại mở ra một cơ hội khác, đó là nuôi trồng thủy sản nước ngọt. Đảo Juventus còn gọi là đảo Thanh Niên. Đảo Thanh Niên là hòn đảo lớn thứ hai của Cuba. Đảo này thì nằm tách xuống so với đảo chính. Đảo Thanh Niên được quản lý trực tiếp từ chính phủ trung ương Cuba. Ngày xưa thì nó chưa có tên gọi như vậy, mà người Tây Ban Nha gọi nó là đảo thông vì trên đảo có rất nhiều rừng thông. Trong suốt nhiều thế kỷ, nó giữ nguyên tên như vậy, cho đến một thời điểm nó được đổi tên. Bởi vì đảo này được chọn là nơi đào tạo thanh niên quốc tế theo tinh thần cách mạng. Thời điểm bấy giờ thì Cuba phát triển, rất nhiều thanh niên từ các nước như là Angola, Mozambique, Nicaragua, Venezuela, vân vân được đưa sang Cuba học nghề, học văn hóa ở chính hòn đảo này. Và từ những thập niên 60, thập niên 70, nơi này được mệnh danh là hòn đảo của tuổi trẻ, nơi Cuba đào tạo tương lai cho các quốc gia bạn bè. Để ghi dấu tinh thần đó, Cuba đã đổi tên đảo Cây Thông, đảo Rừng Thông thành đảo Thanh Niên. Đảo được đặt tên là Thanh Niên vì nó từng là trường đại học lớn ngoài đời của Cuba cho thanh niên nhiều nước. Và bây giờ, sau hàng chục năm, Việt Nam đang làm sống dậy tinh thần thanh niên ấy. Việt Nam làm gì ở đây? Chúng ta giúp Cuba đang thiếu cá, thiếu lương thực thực phẩm và chúng ta đang nuôi cá. Cá này quen lắm. Giữa vô số loài cá rô phi trở thành ứng viên lý tưởng. Cá rô phi chịu được khí hậu nóng ẩm, chịu được nước hơi phèn một chút, sinh trưởng nhanh nếu giống tốt và đặc biệt phù hợp với những nguồn thức ăn có sẵn ở Cuba như là ngô, sắn, phụ phẩm nông nghiệp. Ở một đất nước thường xuyên đối mặt với khó khăn lương thực như Cuba, đây chẳng khác nào một mỏ vàng dưới nước chờ được khai phá đúng cách. Thế nhưng, trước khi Việt Nam xuất hiện, Cuba lại chưa thể tự mình nuôi cá. Giống cá rô phi của họ bị thoái hóa dần, tốc độ lớn chậm, nuôi thì nhiều nhưng nhận lại chẳng được bao nhiêu. Tại Palacios, một trong những vùng nuôi lớn nhất của đảo Thanh Niên, sản lượng chỉ đạt khoảng 4 tấn trên 1 hectare vào năm 2011, mức tương đương một vùng nuôi nhỏ ở đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam. Với sản lượng thấp như vậy, cá rô phi khó có ý nghĩa kinh tế lớn và càng khó để nuôi no người dân Cuba. Ngay sau đó, công nghệ Việt Nam đã bước vào. Chuyên gia Việt Nam sang Cuba không mang theo những dây chuyền hiện đại đắt đỏ. Thay vào đó, chúng ta mang theo thứ vũ khí quan trọng nhất của nghề nuôi cá, công nghệ đảo ngược giới tính, giúp tạo ra đàn cá toàn đực. Theo mình tìm hiểu thì nghe qua có vẻ lạ lẫm, nhưng trong ngành thủy sản, đây là chìa khóa vàng. Cá đực nuôi lớn nhanh hơn, khỏe hơn, ít tốn năng lượng cho sinh sản. Một đàn toàn đực có thể tăng năng suất cao gấp đôi, thậm chí gấp 3 so với đàn cá hỗn hợp, cá đực lẫn cái. Khi kỹ thuật này được áp dụng ở Cuba từ năm 2011, mọi thứ đã thay đổi dần theo từng năm. Đến năm 2023, năng suất tại Palacios đạt 13,3 tấn trên 1 hectare, tăng hơn gấp 3 so với thời điểm ban đầu. Đây là mức tăng trưởng mà nhiều quốc gia phải mất hàng chục năm mới đạt được. Và điều quan trọng, nó diễn ra ngay tại một vùng hồ không ai nghĩ sẽ trở thành trung tâm của một cuộc đổi mới. Juventus, đảo lớn thứ hai tại Cuba, đảo Thanh Niên, vốn nổi tiếng với những nông trại trái cây và cảnh quan hoang sơ và cả rừng thông ngày xưa. Nhưng dưới mặt nước phẳng lặng của các hồ ở đây, một câu chuyện phát triển mới đang âm thầm diễn ra. Những chiếc lồng nuôi được chuyên gia Việt Nam thiết kế dựa trên dòng chảy tự nhiên thay vì dùng máy sục khí hay mô hình nuôi công nghiệp tốn điện đã biến mặt hồ trở thành nguồn sống của Cuba. Cuba thiếu điện,
thiếu thiết bị, nhưng không thiếu đất và càng không thiếu nước. Việt Nam nhìn thấy điều đó và biến hạn chế trở thành lợi thế cho nước bạn. Sự khác biệt của mô hình Việt Nam nằm ở việc nó không sao chép nguyên bản. Chuyên gia Việt Nam không bao giờ đem mô hình trong nước sang rồi mong muốn Cuba làm giống hệt. Chúng ta hiểu Cuba không có điều kiện để nuôi công nghiệp như trong nước. Thay vì dùng cám công nghiệp nhập khẩu đắt đỏ, họ hướng dẫn cách tự chế biến thức ăn từ những nguyên liệu sẵn có: ngô, sắn, bã mía, phụ phẩm chế biến nông sản. Phương pháp này không chỉ giảm chi phí mà còn giúp Cuba chủ động hoàn toàn, không lệ thuộc vào nguyên liệu nhập khẩu vốn lúc có, lúc không và thường đắt vì cấm vận. Và một điều rất đặc biệt, công nghệ không chỉ nằm ở máy móc hay phương pháp mà nằm luôn trong chính cách tư duy. Việt Nam giúp Cuba không phải để Cuba phụ thuộc mà để họ có thể tự nhân rộng mô hình ngay cả khi chuyên gia Việt Nam đã trở về. Nhờ vậy, các trại giống địa phương có thể tự nhân đàn, tự quản lý hồ nuôi, tự chế thức ăn, tự tổ chức thu hoạch. Sự tự chủ này càng cực kỳ quý giá với một đất nước thường xuyên đối mặt với khủng hoảng kinh tế. Năng suất tốt thì thu nhập tốt, và điều này in dấu trong đời sống của người dân. Những hộ tham gia dự án trong giai đoạn đầu chỉ nhận được khoảng 13 đô mỗi tháng, mức thu nhập đủ sống cầm chừng ở Cuba. Nhưng đến năm 2023, thu nhập của họ đã tăng lên gần 58 đô mỗi tháng. Con số ấy không cao nếu đem so với Việt Nam, nhưng tại Cuba, nơi mọi thứ đều được tính toán bằng đồng peso yếu và nguồn thực phẩm khan hiếm, thì mức tăng như thế này là một bước tiến cực kỳ quan trọng. Nó giúp người dân cải thiện bữa ăn, sửa sang nhà cửa và quan trọng nhất, có niềm tin rằng nghề nuôi cá có thể nuôi sống gia đình họ thật sự. Từ góc nhìn địa lý thì cái mô hình của Việt Nam phù hợp với Cuba một cách tự nhiên. Thay vì dựa vào biển sâu, vào tàu lớn hay công nghệ đắt tiền, mô hình này dựa vào những hồ nước trong đất liền, thứ mà Cuba có rất nhiều mà lại chưa tận dụng được hết. Thay vì dựa vào nguồn thức ăn nhập khẩu, mô hình này lại dựa vào nông sản địa phương. Thay vì dựa vào thiết bị công nghiệp nặng, nó dựa vào dòng chảy tự nhiên, vào khí hậu ấm áp và vào chính địa lý tự nhiên của Cuba. Cũng vì vậy, nhiều chuyên gia Cuba gọi sự xuất hiện của Việt Nam tại đảo Thanh Niên là một sự trùng hợp địa lý hoàn hảo. Việt Nam đến đúng lúc, đúng nơi và đúng mô hình mà Cuba có thể làm được, theo đúng tinh thần của hòn đảo này, hòn đảo Thanh Niên. Tất nhiên, phía sau có rất nhiều khó khăn. Khi nhìn vào những con số tăng trưởng ấn tượng như năng suất như vậy, người ta dễ hình dung rằng dự án của Việt Nam tại Cuba diễn ra rất dễ dàng. Nhưng sự thật không phải như vậy. Phía sau những lồng cá đang nhấp nhô trên mặt nước tại đảo Thanh Niên là cả một câu chuyện dài đầy khó khăn, thiếu điện, thiếu thức ăn, thiếu thiết bị cho đến thiếu niềm tin ban đầu của những người Cuba. Để tạo nên thành công hôm nay, những chuyên gia Việt Nam vừa là những nhà kỹ thuật, vừa là giáo viên, vừa uốn lại từng phần công nghệ cho phù hợp với điều kiện Cuba, nơi mà mọi thứ đều phải tận dụng tối đa và không được phép lãng phí. Ngay khi mô hình bắt đầu phát huy thì Cuba cũng đã gặp một số thử thách. Đó là đại dịch làm gián đoạn hoạt động của chuyên gia và việc vận chuyển vật tư gần như tê liệt. Những tháng thiếu thức ăn, thiếu vật liệu sửa lồng, nhiều hộ phải giảm mật độ nuôi. Có nơi cá sắp thu hoạch nhưng không có phương tiện vận chuyển vì khu vực bị phong tỏa. Nhưng có lẽ điều khiến dự án tiếp tục duy trì chính là cách người Cuba cảm nhận về mô hình Việt Nam. Nó không đòi hỏi sự đắt đỏ, không yêu cầu nhập khẩu liên tục, không bắt buộc Cuba phụ thuộc vào một nguồn cung duy nhất. Dù khó khăn, mô hình vẫn có thể hoạt động bằng năng lực tự túc của người dân địa phương. Đó chính là lý do dự án không chết yểu như nhiều mô hình chuyển giao công nghệ của những quốc gia khác. Nếu xét về công nghệ nông nghiệp hiện đại, Mỹ và Nhật thuộc nhóm đầu. Trung Quốc có tiềm lực lớn, nhưng Cuba lại chọn Việt Nam và Việt Nam cũng chọn Cuba. Lý do không chỉ nằm ở tình cảm mà còn là sự phù hợp. Cuba không cần công nghệ quá đắt, họ cần công nghệ có thể áp dụng ngay với nguồn lực đang có, không cần nhà máy chế biến to hàng nghìn hecta, họ cần mô hình ao, hồ, lồng linh hoạt. Việt Nam chính là hình mẫu của Cuba. Việt Nam chính là quốc gia từng bước đi từ nghèo khó lên tự chủ nông nghiệp, từng đối diện với những khó khăn giống Cuba bây giờ. Kinh nghiệm ấy giúp Việt Nam hiểu rằng công nghệ không chỉ là giải pháp kỹ thuật mà còn là khả năng thích nghi với hoàn cảnh. Cuba nhìn thấy điều đó và đã chọn đúng. Điều kỳ lạ là càng triển khai, mô hình Việt Nam càng tỏ ra phù hợp với điều kiện địa lý của Cuba. Hồ nước nội địa rộng lớn, khí hậu ấm áp quanh năm, dòng chảy nhẹ, mặt nước yên, tất cả đều lý tưởng cho lồng nổi. Các vùng sản xuất nông nghiệp có thừa phụ phẩm để làm thức ăn, người dân vốn quen với mô hình hợp tác, phù hợp với hình thức sản xuất cộng đồng, giống như những mảnh ghép đã tìm thấy nhau. Chính vì thế, có thể gọi Cuba là phiên bản Caribe của Việt Nam những năm 1990. Điều đó là không hề quá lời. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.